quốc gia nhỏ bé về diện tích và dân số. Một quốc gia phải vật lộn trong chiến tranh và thù địch. Nhưng những gì quốc gia này có thể làm khiến cả thế giới phải nể phục. Nằm ở ngã ba của ba châu lục, châu Á, châu Phi, châu Âu, Israel có vị trí hết sức khắc nghiệt về chính trị, khí hậu và điều kiện tự nhiên. Chỉ có diện tích trên 20.000 km2 nhưng lại có tới 60% là sa mạc. Lượng mưa trong năm của đất nước này chỉ vào khoảng 50 mm, tức bằng 1/30 của Việt Nam. Dân số chỉ có 8 triệu người, khí hậu khắc nghiệt khiến đất đai khô cằn, thiếu nước ngọt. Nhưng những người Do Thái trên vùng đất này đã cải tạo và biến Israel trở thành ốc đảo, là vườn rau của châu Âu trong mùa đông với một nền nông nghiệp có năng suất và hiệu quả cao nhất thế giới. Dân làm nông nghiệp chỉ chiếm 2,5%, tuy nhiên Israel không chỉ tự túc an ninh lương thực, cung cấp đủ lương thực, thực phẩm chất lượng cao cho mình, mà mỗi năm nông nghiệp đem về 3,5 tỷ đô la từ xuất khẩu. Vậy làm thế nào để một quốc gia chỉ với 8 triệu dân, vỏn vẹn 65 năm tuổi lại có thể làm được những điều thần kỳ đó? Thưa quý vị và các bạn, câu trả lời cho câu hỏi vừa đặt ra trong phóng sự mở đầu sẽ là chủ đề chính cho chương trình Nhìn từ Hà Nội tuần này. Từ một đất nước nhỏ bé có diện tích hơn 20.000 km, nhưng với tinh thần chiến binh, doanh nhân sáng tạo và tư duy toàn biên, toàn diện, toàn cầu, Israel đã trở thành một hiện tượng. Bằng cách nào mà một dân tộc chỉ có 8 triệu dân lại có thể sản sinh ra vô số chủ nhân Nobel khoa học ra lỗi lạc và những nhà chính trị, kỹ nghệ hiện đại để kiểm soát các lĩnh vực then chốt trên thế giới? Và bằng cách nào mà Israel với 2/3 diện tích là hoang mạc, còn lại là sỏi đá cằn cỗi, nước ngọt thiếu trầm trọng, nhưng họ vẫn luôn làm chủ nền nông nghiệp? Phải chăng nông nghiệp đồng nghĩa với lạc hậu về công nghệ? Câu trả lời sẽ là không, khi mà 95% bí mật làm nên năng suất nông nghiệp phi thường của Israel không gì ngoài công nghệ. Mọi ứng dụng công nghệ cao ở Israel đều bắt đầu với ngành nông nghiệp và người nông dân chính là nhà khoa học. Và vị khách mời trong chương trình Nhìn từ Hà Nội tuần này đó là tiến sĩ Nguyễn Quốc Toản, Phó Chánh Văn phòng Ban Kinh tế Trung ương, sẽ giải đáp phần nào về một hiện tượng Israel và những tiềm năng mũi nhọn hợp tác giữa Việt Nam và Israel trong thời gian tới. Xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình Nhìn từ Hà Nội tuần này ạ. Tận mắt khảo sát, tìm hiểu hệ thống doanh nghiệp khởi nghiệp, tới thăm những mô hình phát triển công nghệ cao, trò chuyện về cơ hội tăng cường hợp tác thương mại, đầu tư giữa hai nước Việt Nam Israel. Đây là những hoạt động trong chuyến công tác của Ban Kinh tế Trung ương tại Israel tháng 7 vừa qua. Qua cái chuyến thăm lần này thì chúng tôi thấy là bạn đã tập trung giải quyết cả hai vấn đề. Về mặt quản trị thì bạn đã quy định những cái đạo luật, kiểm soát nghiêm ngặt cái định mức tiêu thụ nguồn nước, kiểm soát cái việc mà khai thác và quản lý nước ngầm, cũng như là sử dụng cái nước thải. Như vậy cả về mặt thể chế và kể cả về mặt công nghệ thì đều tập trung cho cái việc xử lý một cách tiết kiệm nhưng mà có hiệu quả nguồn nước. Trong vài năm trở lại đây, đã có những bước tiến quan trọng trong việc mở rộng mối quan hệ giữa Việt Nam và Israel trong nhiều lĩnh vực: kinh tế, nông nghiệp, nghiên cứu khoa học, giáo dục và nhiều lĩnh vực khác. Kim ngạch xuất nhập khẩu giữa hai nước năm 2014 đã vượt mức 1 tỷ USD. Quý 1 năm 2015 đã tăng 80% so với cùng kỳ năm 2014. Cùng với việc tập trung xây dựng các chính sách, thắt chặt giao thương, mối quan hệ Việt Nam-Israel được kỳ vọng sẽ phát triển hơn nữa trong tương lai gần. Tôi cũng phải nói rằng, tiềm năng trong mối quan hệ hợp tác này vẫn còn rất nhiều điều chưa được tận dụng hết. Tuy nhiên, cả hai phía vẫn đều đang nỗ lực hết sức để cải thiện, mở rộng nó. Chúng tôi mong rằng kim ngạch thương mại năm nay sẽ tăng lên 2 tỷ đô la Mỹ hoặc thậm chí còn cao hơn thế. Chính phủ của hai nước đang nỗ lực hết sức mình để giảm thiểu đi những rào cản, chẳng hạn như trong chương trình nghị sự, đó chính là các thỏa thuận thương mại tự do. Tính bổ sung lẫn nhau là điều dễ thấy đối với nền kinh tế Israel và Việt Nam. Israel rất cần các mặt hàng thế mạnh của Việt Nam như chè, cà phê, gạo, hải sản, thủ công mỹ nghệ, cao su tự nhiên. Việt Nam cũng sẵn sàng tạo điều kiện để Israel xuất khẩu các mặt hàng công nghệ cao, hàng hóa có chất lượng, chuyển giao tiến bộ khoa học công nghệ, cung cấp vốn cho các hoạt động sản xuất tại Việt Nam.
Điểm mạnh được chú ý đầu tiên của thế giới khi nhắc đến Israel chính là sự sáng tạo và cách tân. Đó chính là cách để giải quyết những vấn đề mà Việt Nam đang phải đối mặt. Tôi nghĩ đây cũng chính là quan điểm rộng khi nói về mối quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Israel. Sự hợp tác này sẽ giúp tăng khả năng cạnh tranh của các công ty trên thế giới và giúp phát triển đất nước tôi. Sự hợp tác ngày càng chặt chẽ sẽ mở ra cơ hội phát triển mới cho cả hai quốc gia, Việt Nam và Israel. Thưa tiến sĩ Nguyễn Quốc Toản ạ, trong những năm gần đây thì sự hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Israel đã được chú trọng như đúng với tiềm năng giữa hai nước chưa ạ? Trước hết là phải nói rằng là quan hệ hai nước trong những năm vừa qua đã có những cái kết quả rất đáng khích lệ. Việt Nam và Israel đã thiết lập mối quan hệ ngoại giao chính thức kể từ năm 1993. Và trong thời gian qua thì cái mối quan hệ này ngày càng được khẳng định thông qua một số cái hiệp định quan trọng đã được ký kết về kinh tế, thương mại và đầu tư. Các bạn cũng biết rằng là Việt Nam và Israel, hai nền kinh tế có tính bổ sung rất là cao. Và nếu như năm 2001 thì kim ngạch xuất nhập khẩu của hai nước mới chỉ dừng lại con số là 30 triệu đô la Mỹ, thì cho đến năm 2014 con số này đã đạt mức là hơn 1 tỷ đô la Mỹ. Và theo số liệu mà chúng tôi có được thì đến hết quý 1 năm 2015 thì đã có sự tăng trưởng là hơn 80% so với cùng kỳ. Và cái hàng mà Việt Nam xuất khẩu sang Israel thì chủ yếu là một số sản phẩm về giày dép, về một số hàng hóa mỹ phẩm. Còn cái hàng mà chủ yếu mà mình nhập của Israel thì là hàng điện tử và một số thiết bị máy tính. Và hai nước thì cũng qua những cái thời gian vừa qua chúng tôi cũng chứng kiến rằng là cái kim ngạch này ngày càng có khả năng được tăng trưởng cao hơn nữa với những cái sự cố gắng nỗ lực của hai bên. Thưa ông, những năm gần đây thì sự giao lưu trao đổi đoàn và các xúc tiến thương mại giữa hai nước đã được thúc đẩy một cách mạnh mẽ, và điển hình nhất là chuyến thăm của Ban Kinh tế Trung ương tới Israel. Thì đây có thể nói là một dấu mốc quan trọng nhằm tiến tới nhiều hoạt động khác giao thương trong thời gian tới, có phải không ạ? Đúng vậy, là trong thời gian vừa qua thì có một số cái hoạt động mà giao lưu học hỏi kinh nghiệm giữa các cái bộ ban ngành của hai bên. Và như các bạn đã biết là vào cuối tháng 6 năm 2015 thì đoàn công tác cấp cao của Ban Kinh tế Trung ương đã có chuyến thăm, làm việc và khảo sát thực tiễn tại Israel. Chuyến thăm của đoàn thì diễn ra trong một cái bối cảnh rất là thuận lợi. Đó là Israel cũng đang chuyển cái trọng tâm vào phía đông, và trong đó Việt Nam là một cái nước ưu tiên. Và trong tất cả các cái nội dung làm việc của Ban Kinh tế Trung ương đối với các bộ ban ngành của Israel thì phía bạn cũng đồng tình và nhất trí cao đối với những cái đề xuất của lãnh đạo Ban Kinh tế Trung ương về những cái định hướng chính sách phát triển nông nghiệp, khoa học công nghệ, đào tạo, cũng như là những cái lĩnh vực lớn như là đổi mới sáng tạo, như là các chính sách khởi nghiệp quốc gia. Và hai bên cũng cam kết là thúc đẩy, tăng cường sâu rộng hơn nữa mối quan hệ hợp tác thương mại đầu tư, mà trước mắt đó là việc thúc đẩy cái nghiên cứu tiền khả thi của cái hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và Israel. Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng hy vọng rằng là với sự quan tâm chỉ đạo thường xuyên và sâu sát của lãnh đạo hai nước, cũng như là cái sự vào cuộc có hiệu quả của Ủy ban Hợp tác hỗn hợp chính phủ Việt Nam Israel về hợp tác kinh tế và khoa học kỹ thuật, thì chúng ta có quyền hy vọng rằng là trong thời gian tới là mối quan hệ hợp tác song phương về kinh tế, thương mại đầu tư, về nông nghiệp và khoa học công nghệ của hai nước sẽ đạt được những cái kết quả khả quan. Nền nông nghiệp tiên tiến và hiện đại với hiệu suất cao của Israel đã được toàn thế giới nhắc tới với một sự ngưỡng mộ và nể phục. Sự thần kỳ nào đã phủ xanh những hoang mạc nóng bỏng của đất nước Israel? Khả năng nào đã biến một đất nước với diện tích chỉ 20.000 km2 với cát và đá trở thành một đất nước có sản lượng xuất khẩu nông sản lên tới 3 tỷ đô la Mỹ? Chúng ta hãy cùng theo dõi phóng sự sau đây. Hệ thống đường ống ngầm trong đất và các đầu van nhỏ giọt dẫn tới từng gốc cây trồng thế này được cho là mạch máu của hệ thống tưới độc đá và hiệu quả bậc nhất trên thế giới. Vận hành bởi hệ thống điều khiển khép kín, các đầu van này có nhiệm vụ tạo ẩm một cách liên tục, đưa phân bón trực tiếp vào rễ cây một cách từ từ. Với quy trình tưới nhỏ giọt, nước tiết kiệm tới 60%, đất luôn luôn ẩm và xốp, dinh dưỡng được trực tiếp vào cây giúp giảm thời gian tăng trưởng và tăng năng suất cây trồng.
Hệ thống đường ống chôn sâu với công nghệ tự làm sạch và duy trì tốc độ dòng chảy thống nhất bất kể thời lượng nước và áp suất nước trong hệ thống tưới. Điều này đã góp phần giảm thiểu gần như hoàn toàn thời gian, công sức của con người mà chất lượng cây trồng luôn đạt hiệu quả cao nhất. Với người Israel, các phương pháp tưới nhỏ giọt trong đất hay không khí, tưới phun mưa, nuôi cá giữa sa mạc hay cách người nông dân kiểm soát côn trùng theo phương pháp sinh học, tận dụng khí nhà kính sản xuất thực phẩm chỉ là một số trong rất nhiều phương pháp đã làm thay đổi hoàn toàn nền nông nghiệp Israel. Với 5% lao động, 95% là khoa học, lấy thực tế làm thước đo cho thành công của các nghiên cứu ứng dụng. Sự sáng tạo và nỗ lực của chính con người Israel đã đưa nước này trở thành một trong những nước có nền nông nghiệp phát triển rực rỡ. Nếu vào những năm 1950, nếu một người nông dân Israel có thể làm việc và cung cấp đủ lương thực thực phẩm cho 17 người, thì nay con số này đã lên tới 90. Một hecta đất có thể cho tới 3 triệu bông hồng hay 500 tấn cà chua một vụ. Hay một con bò sữa một năm cho tới 12.000 lít sữa chất lượng cao, con số mà ngay cả ở New Zealand với 4.000 lít, Hà Lan 8.000 lít hay ở Mỹ 9.000 lít cũng không thể đạt được. Phát triển và ứng dụng khoa học kỹ thuật không chỉ giúp Israel đứng thứ 4 thế giới về năng lực cải tiến, mà còn đưa nước này gia nhập những nước có nền khoa học công nghiệp phát triển bậc nhất trên thế giới. Nhiều người nói đất nước Israel là một đất nước thần kỳ với sự phát triển rất là thần kỳ. Vậy thì theo ông, đâu là bí quyết thành công của đất nước này ạ? Qua những gì chúng tôi cảm nhận tại Israel thì chúng tôi thấy rằng là có 3 nguyên nhân chính làm nên cái thành công của Israel, sự phát triển thần kỳ của đất nước Israel. Thứ nhất đó là cái sự kiên định và sự sáng tạo của những nhà khoa học Israel và người nông dân của đất nước này. Các bạn biết rằng là với những cái điều kiện về mặt thổ nhưỡng, đất đai hết sức hạn chế của Israel, trong một cái điều kiện có thể nói là khắc nghiệt về mặt thời tiết, tuy nhiên là các nhà khoa học Israel đã phát minh ra những cái kỹ thuật tưới tiêu, canh tác và đặc biệt là những kỹ thuật mà ứng dụng công nghệ cao trực tiếp vào nông nghiệp. Cái thứ hai là bài học về áp dụng cơ giới hóa trong nông nghiệp, áp dụng những công nghệ cao trong nông nghiệp. Thì Israel đã ý thức rất rõ là công nghệ cao là cái con đường lựa chọn duy nhất để đẩy mạnh cái đột phá trong nông nghiệp. Thì rất nhiều cái công trình nghiên cứu hàng năm của Israel, chúng tôi đã có cơ hội đến thăm và làm việc tại cái trung tâm nghiên cứu về nông nghiệp quốc gia gọi là Vukani. Thì ở đây cũng chia sẻ với bạn rằng là 75% các công trình nghiên cứu của nông nghiệp Israel thì từ cái trung tâm Vukani này. Và bản thân là các trung tâm nghiên cứu là bạn hàng của chính phủ. Đấy, tức là bạn hàng của chính phủ đặt hàng cho các trung tâm nghiên cứu và đồng thời cũng có sự tương thích rất lớn đối với thị trường. Các nông trại hàng năm thì đều có cái nhu cầu đặt hàng riêng đối với trung tâm Vukani, và hàng năm trung tâm Vukani này cũng liên tục là đổi mới các chương trình nghiên cứu để đáp ứng tốt nhất và nhanh nhất những cái nhu cầu thiết yếu của các nông trại. Thì đây cũng là một cái bài học rút ra cho chúng ta trong cái quá trình mà kết hợp giữa ứng dụng công nghệ cao, ứng dụng khoa học tiến bộ khoa học kỹ thuật vào nông nghiệp và tạo một cái thị trường khoa học công nghệ tiến bộ trong nông nghiệp. Bài học kinh nghiệm thứ ba là phần lớn cái nông nghiệp Israel được tổ chức theo cái mô hình hợp tác xã, mà cái mô hình này thì có vào những năm 20 của thế kỷ trước đã xuất hiện rồi. Có 2 mô hình chính là kibbutz và moshav. Kibbutz thì là một cái cộng đồng tập thể với cái phương tiện sản xuất chung và mỗi thành viên thì được hưởng lợi ích từ cái công việc chung đó. Cái moshav ấy thì nó là một kiểu hợp tác xã của làng, và trong đó mỗi thành viên sử dụng cái đất để sản xuất, nhưng mà đầu vào và đầu ra kể cả là marketing thì được thực hiện tập thể theo một đầu mối. Và cả hai cái hình thức lao động tập thể này thì đều có những mặt ưu và mặt nhược, nhưng nó cũng là những kinh nghiệm rất là tốt cho chúng ta sắp tới đây là chúng ta nghiên cứu cái mô hình hợp tác xã kiểu mới cho nông nghiệp Việt Nam. Và chúng tôi trong cái chương trình nghiên cứu của chúng tôi, Ban Kinh tế Trung ương chúng tôi cũng đang rất tập trung vào nghiên cứu những cái mô hình hợp tác xã kiểu mới để có thể tham mưu kịp thời cho Bộ Chính trị, Ban Bí thư trong thời gian tới. Israel có diện tích bằng 1/16 Việt Nam. Israel có hơn 50% diện tích đất là sa mạc. Việt Nam có 80% diện tích là đất nông nghiệp trù phú. Israel thiếu nước quanh năm, nước tưới nông nghiệp lấy từ 75% nước thải sinh hoạt và nước mưa tích trữ. Việt Nam có tài nguyên nước dồi dào. Israel
lượng mưa trung bình 500 mm một năm, nhiệt độ khắc nghiệt 45 đến 50 độ C. Việt Nam, lượng mưa trung bình 1.300 mm một năm, điều kiện thổ nhưỡng nóng ẩm, thích hợp cho cây trồng. Kim ngạch xuất khẩu nông nghiệp, Israel 3,5 tỷ USD, Việt Nam 30,8 tỷ USD, tức là chỉ cao hơn Israel 8,8 lần, trong khi diện tích đất Việt Nam rộng hơn 16 lần. Israel, nông nghiệp bằng 95% khoa học, cộng 5% lao động. Việt Nam, nông nghiệp bằng 47% lao động. Sản phẩm nông nghiệp của Israel có năng suất cao, chất lượng tốt, đặc biệt trong nuôi trồng rau quả chịu mặn, bò sữa và thủy sản, giá trị gia tăng cao. Sản phẩm nông nghiệp Việt Nam có năng suất chưa thực sự cao, chủ yếu xuất khẩu thô nên giá trị gia tăng thấp. Xét về khía cạnh cơ cấu kinh tế thì Việt Nam cũng là một nước nông nghiệp. Tuy nhiên là nhiều vùng đất lại không phải gánh chịu cái sự khô hạn và thiếu nước khắc nghiệt của thiên nhiên như Israel, và thậm chí là có thể nói là khá thuận lợi cho việc phát triển về nông nghiệp. Điều này thì chúng ta phải nhìn nhận như thế nào ạ? Chúng tôi nhận thấy rằng tại Israel thì phần lớn các nhà khoa học là làm việc cho chính phủ. Như cái trung tâm nghiên cứu Vulcani trực thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Israel mà chúng tôi đã có cơ hội được tới thăm ấy, thì 75% cái công trình nghiên cứu của Vulcani thì được ứng dụng cho toàn thị trường. Vì điều đấy nói riêng rằng là mối quan hệ giữa các chương trình nghiên cứu rất sát thực đối với cái thị trường đòi hỏi, mà đặc biệt là từ nhu cầu của các nông trại. Và đó là cái sự phối hợp về mặt kinh doanh. Ở đây chúng tôi nói là kết hợp giữa khoa học và kinh doanh. Đó là cái mối quan hệ mà ràng buộc với nhau. Khoa học phải tìm đến có thị trường cho khoa học, có đầu ra cho khoa học, và cái thị trường đó cũng phải đảm bảo để các nhà khoa học sống đủ, sống bằng khoa học. Và điều đó tôi nghĩ rằng cũng rất là gần gũi với Việt Nam, khi mà các nhà khoa học của chúng ta cũng đang được Đảng, Nhà nước và Chính phủ hết sức quan tâm để tạo điều kiện hỗ trợ trong nghiên cứu, làm sao mà tạo điều kiện tốt nhất cho họ về mặt chính sách, cũng như cái cơ hội được thỏa mãn cái niềm nghiên cứu và đáp ứng nhu cầu của thị trường. Hệ thống tưới vườn bưởi của anh Nguyễn Xuân Hạnh, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La vừa lắp đặt cách đây gần 1 tháng. Đường dây dẫn của các đầu van nhỏ giọt mới chỉ đưa được nước đến các gốc ở phía trên. Hệ thống máy, van và điều khiển đang tiếp tục được hoàn thiện. Dù chưa hoàn chỉnh nhưng anh Hạnh đã sớm nhận ra được sự hiệu quả của hệ thống mới đầu tư này. Các cái cây này là trước trồng rồi. Thế nhưng mà trước đây thì là cũng chưa đưa được cái công nghệ này vào. Thì nói chung là mình cũng chỉ là tưới kéo tay để cái giai đoạn sơ đầu thôi. Thế nhưng đến bây giờ là trong cái quá trình là sử dụng được 1 tháng, hơn tháng nay lắp đặt. Đấy, ống cũng chưa kịp chôn. Thế nhưng mà cái là đến đợt tới nó dọn dẹp hết các cái cây cối thì bắt đầu lại phải chôn xuống, nó ổn định thì nó mới lại tốt hơn. Thế nhưng mà nói là sử dụng qua tháng với cả hơn 1 tháng nay là cây nói chung là lộc lá nó phát triển nó rất đều. Đấy, mà hai là tất cả các cây, từ cây to, cây nhỏ, là từ những cây cũ có thể là để giữ lại là nó phát triển cũng rất là đều, chứ nó không có cái gì gọi là khó khăn gì cả. Mà ví dụ như cây già, cây non, nhưng mà nói là cứ có nước vào là cây nào nó phát triển cũng là tốt. Từ chỗ cần 5 công nhân để thực hiện việc xới đất, tưới nước, bón phân, đến nay chỉ cần có 2 anh em anh Hạnh chăm sóc khu vườn bưởi diễn rộng 2 hectare này. Sức lao động giảm đáng kể, chi phí nhân công cũng được tiết kiệm. Điều đặc biệt, việc áp dụng hệ thống tưới tiêu mới đã giúp đất được ẩm, xốp hơn so với phương pháp truyền thống, cây trồng phát triển tốt hơn. Mình không còn cái nhân lực về chăm sóc cho cây nữa, ví dụ như phun rồi chăm sóc cho cây rồi các cái sâu bệnh là mình khó kiểm soát hơn. Nhưng bây giờ là mình lại bớt được cái nhân lực ấy đi và mình tập trung được vào cái vấn đề là kiểm soát được cây cối. Đấy, thì là mình chủ động được hơn, mình kiểm tra kiểm soát được đều hơn. Đấy, mà cái nhân lực đó thì bớt đi rất nhiều. Bây giờ chỉ cần là 2 anh em thôi là có thể là kiểm soát được hết tất cả, là vài ha, cũng đôi khi nhiều lúc cũng không cần phải thuê nhân lực gì nhiều lắm. Mấy hai nó có thể là chăn nuôi thêm, rồi cũng có thể là cũng có cái thời gian nghỉ ngơi được, chứ không như trước đây là phải làm sớm tối, rồi khi nhiều lúc còn không chủ động được về cái thời gian để mà chăm sóc cho cây nữa. Đấy, thế nên là bớt đi rất nhiều, ít nhất là bớt được 2 phần về nhân lực. Cũng ở Sơn La, cách huyện Mai Sơn không xa, là trang trại trồng chè hơn 10 hectare của gia đình ông Phạm Văn Doanh, huyện Thuận Châu. Trang trại đã được áp dụng phương pháp tưới tiêu mới, kỹ thuật tưới nhỏ giọt, tiết kiệm.
Trước kia ở khu vực núi đồi như ở đây, nước dùng để tưới thường là không đủ. Thế nhưng hiện nay chỉ với một hồ chứa loại nhỏ cùng hệ thống điều khiển, ống dẫn, nước đã có thể đi ổn định khắp 15 hectare chè, ngay cả những vị trí có triển núi cao. Chỉ riêng điều này đã tiết kiệm được cho ông Doanh đến hàng trăm triệu đồng mỗi năm tiền lãng phí nước, phân bón, nhân công và các loại chi phí phát sinh khác. Theo như dự tính của chúng tôi là qua mấy lứa thu hoạch là nó tăng khoảng 20% năng suất. Thêm cái thứ hai nữa là cái vấn đề về nhân công, rất là tiết kiệm cái lực lượng chăm sóc, phun tưới rồi chăm bón phân, châm phân vào gốc rất là tốn nhiều công, xong là cái nguồn phân ấy nó lại bị lãng phí, bị bốc hơi rồi là bị xói mòn. Thế trong khi đó dùng cái công nghệ này thì hàng tuần đều cho cây hấp thụ phân bón được, cho nên là nó rất là hiệu quả. Tính hiệu quả của phương pháp này không chỉ nằm trong việc cây trồng phát triển nhanh hơn, tiết kiệm nước, phân bón và nhân công một cách hiệu quả, mà còn đem lại nhiều giá trị khác về mặt thương hiệu của sản phẩm đối với các đối tác trong và ngoài nước. Khách hàng của mình đến là họ rất là yên tâm, họ tin tưởng vào cái mô hình đầu tư của mình. Họ đánh giá rằng là mình là một người rất là tâm huyết với nông nghiệp, mà mình là người thực sự là đi sâu vào nông nghiệp, đầu tư rất chú trọng. Thế đến cái chất lượng, xác định là chung tay cùng với chúng tôi là làm lâu dài được cái sản phẩm đầu ra. Với cái mô hình như thế này thì rất là nhiều đối tác tìm đến. Với tiềm lực kinh tế, nhiều tập đoàn lớn như TH2 Milk, Hoàng Anh Gia Lai hay Vingroup đã sớm tìm mua, nhập khẩu và áp dụng 100% công nghệ chuỗi, thiết bị tưới tiêu từ Israel. Tuy nhiên, ở các hộ sản xuất nhỏ lẻ như trường hợp của anh Doanh, anh Hạnh hay nhiều hộ khác ở nhiều địa phương, họ cũng đang được các sở nông nghiệp và phát triển nông thôn mở rộng tư vấn, tiếp cận và hỗ trợ áp dụng với các công nghệ tiên tiến này. Ở cái quy mô sản xuất, quy mô trang trại ở hộ thì là cái hệ thống tưới của Israel được chuyển ra một cách từng phần và có xu hướng là nội địa hóa từng phần một để cho nó giảm cái giá thành đầu tư trên một đơn vị sản xuất diện tích, một cái đơn vị diện tích. Tóm lại là đầu tư công nghệ ấy nhưng phải mang lại hiệu quả cho dân thì dân mới áp dụng và mở rộng. Thì theo tổng kết đánh giá của Tổng cục Thủy lợi thì cho đến nay có khoảng 100.000 hectare cái cây trồng tưới tiên tiến tiết kiệm nước. Tất nhiên là không phải hoàn toàn theo công nghệ Israel, nhưng mà chúng tôi cho rằng khởi điểm của công nghệ tưới tiên tiến tiết kiệm nước này là tưới Israel. Thì chúng ta đã phát triển 100.000 hectare cho cây trồng cảng trên phạm vi cả nước đến thời điểm này. Việc chuyển giao và áp dụng công nghệ của Israel tại Việt Nam đã thu được những kết quả tích cực. Tuy nhiên vẫn còn một số hạn chế. Đầu tư ban đầu cho hệ thống tưới nước nhỏ giọt lớn, như với mô hình trồng chè, bưởi là 70 đến 80 triệu một hectare, nên nhiều người nông dân còn ngần ngại trước khi quyết định đầu tư. Tưới tiết kiệm nước này nó sẽ đi vùng với chuỗi, ví dụ như chuỗi cung ứng đầu ra, cái sản phẩm làm sao bán để giá thành nó cao được, mang lại thu nhập cho người dân thì người nó phát triển. Thứ ba nữa là nó có những cái chương trình mà chúng tôi nghĩ là hiện nay nó là liên quan đến vấn đề về tổ chức sản xuất ở địa phương. Ví dụ như vùng phía Bắc thì cái diện tích của đất cho người dân trên một hộ nông hộ là nó tương đối nó ít, nó manh mún, thì cái việc áp dụng công nghệ này rất hạn chế. Ở khu vực Nam Trung Bộ và Tây Nguyên thì điều kiện khí hậu khắc nghiệt, khô hạn. Thứ hai nữa, quy mô sản xuất là chủ yếu tập trung vào cây ăn quả rồi cây công nghiệp. Thế thì việc áp dụng này tới cái công nghệ tưới này nó rõ ràng nó mang lại một giá trị gia tăng rất lớn. Thực tế cho thấy hơn 20 năm chuyển giao, học tập và áp dụng phương pháp nông nghiệp hiện đại từ nước bạn, Việt Nam vẫn tiếp tục nghiên cứu những cách thức áp dụng công nghệ phù hợp để ngành nông nghiệp đầy tiềm năng trở thành một ngành sản xuất hiệu quả. Như tiến sĩ vừa trao đổi thì con người đóng một vai trò rất là quan trọng để có thể phát triển thành công. Về câu chuyện của Israel thì ta có thể thấy là vẫn là vấn đề con người, vấn đề kỹ thuật ạ. Và Israel thì nổi tiếng trên toàn thế giới với một công nghệ đó là tưới tiêu nhỏ giọt đem lại sự tiết kiệm và hiệu quả. Ở nhiều nước trên thế giới ạ, trong đó thì có Việt Nam cũng đã tiếp thu và học hỏi về công nghệ độc đáo này để nhằm áp dụng tại nước mình, thì ông đánh giá cái việc này như thế nào ạ? Việt Nam hiện nay cũng đang là một trong những đối tác hết sức quan trọng của Israel trong lĩnh vực ứng dụng công nghệ trong nông nghiệp. Thì các bạn biết rằng là
một số cái công nghệ cũng được nhập khẩu vào Việt Nam và được ứng dụng hết sức thành công trong lĩnh vực là chăn nuôi, bò sữa hoặc là tưới tiêu. Thì chúng tôi cho rằng những cái công nghệ này cũng đã tạo được những ưu thế đặc thù về mặt kỹ thuật, về mặt tăng năng suất cây trồng, về mặt tăng cái sản lượng của chăn nuôi. Thì điều đó với những kinh nghiệm học hỏi từ phía bạn thì chúng ta có thể tin rằng và chúng ta có những cái gợi mở về mặt chính sách, hoạch định chính sách để ứng dụng cái kỹ thuật bậc cao trong nông nghiệp. Được đầu tư nghiên cứu nhiều về khoa học, gắn khoa học với đời sống thực tế và hỗ trợ một cách sâu rộng cho các doanh nghiệp khởi nghiệp. Và đây phải chăng là một hướng đi đột phá mà Israel đã rất là thành công ạ? Không chỉ riêng Israel mà rất nhiều nước phát triển trên thế giới, cái hướng đi kết hợp giữa phát triển khoa học công nghệ với những ứng dụng thực tế là một hướng đi hết sức đúng đắn. Thì các bạn cũng biết rằng là đầu tư và có mục đích và quản lý cái khởi nghiệp như ở Israel thì rút ra rất nhiều bài học kinh nghiệm. Trên cái tư duy định hướng đó thì vừa qua trong chuyến đi của chúng tôi thì chúng tôi cũng tập trung nghiên cứu sâu về cái doanh nghiệp khởi nghiệp mà chúng ta hay gọi là startup của Israel. Cũng cần phải nói thêm rằng là ngay từ đầu năm 2015, Ban Kinh tế Trung ương cũng đã xác định một cái chùm đề án trọng tâm về doanh nghiệp, và trong đó là doanh nghiệp mà khởi nghiệp là một cái mũi nghiên cứu mà chúng tôi hết sức quan tâm. Cái mô hình doanh nghiệp khởi nghiệp startup ở Israel ấy thì được bắt đầu phát triển vào những năm 90 trên một số lĩnh vực về công nghiệp quốc phòng, về an ninh mạng, về điện tử, cũng như là về nông nghiệp công nghệ cao. Thế thì là tính trung bình là Israel là một cái quốc gia mà có nhiều cái số lượng cái doanh nghiệp khởi nghiệp và quỹ đầu tư mạo hiểm là nhiều nhất trên thế giới. Và đây có thể nói là một điển hình gọi là thung lũng Silicon của khu vực Trung Đông. Và cái thành công của Israel là gây dựng được một cái hệ sinh thái của doanh nghiệp khởi nghiệp. Đến nay thì cái việc hình thành và phát triển các doanh nghiệp khởi nghiệp của Israel thì diễn ra hết sức mạnh mẽ. Tính trung bình theo cái con số của chúng tôi có được ấy, thì hàng năm có khoảng 700 đến 800 startup được thành lập mỗi năm. Thì đến cuối năm 2015 thì Israel có khoảng là 5.000 startup hoạt động. Thưa ông ạ, trong một thời gian rất là dài, Israel đã tạo dựng được một cái thương hiệu thành công, đó là doanh nghiệp về khởi nghiệp. Thế thì vậy điều gì thì chúng ta có thể học hỏi và rút kinh nghiệm từ những chính sách khởi sự đầy mạnh mẽ và sáng tạo này của Israel ạ? Chúng tôi nhận thấy rằng là Việt Nam và Israel có nhiều điểm tương đồng, và điểm tương đồng lớn nhất mà chúng tôi cảm nhận được đó là cái ý chí và tinh thần cuột khởi. Trong chiến tranh hay trong hòa bình thì cái tinh thần đó tôi nghĩ rằng là luôn được phát huy. Chúng ta đã có những năm tháng trải qua chiến tranh hết sức khó khăn, và cái tinh thần người Việt Nam vượt khó, sáng tạo, thông minh là những cái đặc điểm lớn mà chúng ta cần phải phát huy trong cái thời đại mới. Thì đối với cái khởi nghiệp, nó là một cái khái niệm rất là mới ở Việt Nam, và phát triển doanh nghiệp khởi nghiệp cũng là một chủ trương mà Đảng và Nhà nước đang hết sức quan tâm. Thì cái điều kiện cần và đủ của cái doanh nghiệp khởi nghiệp này đó là đòi hỏi cái sự đổi mới sáng tạo và phát triển khoa học công nghệ. Và điều đó thì chúng tôi nghĩ rằng là với cái trí tuệ của người Việt Nam, với cái tính thông minh, cần cù, chịu khó và sự đổi mới sáng tạo của con người Việt Nam, đặc biệt là thế hệ trẻ, thì tiềm năng là rất là lớn. Và do vậy trong thời gian tới là với cái sự ra đời của những cộng đồng khởi nghiệp và với những chính sách của Đảng và Nhà nước trong cái tạo dựng một cái môi trường khởi nghiệp thông thoáng hơn và có những chính sách đặc thù cho các doanh nghiệp khởi nghiệp, thì tôi hoàn toàn tin tưởng là cái startup ở Việt Nam đạt được những kết quả kỳ vọng cũng như là cái đột phá trong thời gian tới. Xin được cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Quốc Toản đã có cuộc trò chuyện trong chương trình Nhìn từ Hà Nội ngày hôm nay ạ. Xin cảm ơn. Thưa quý vị và các bạn, những sáng tạo công nghệ đã trở thành nền tảng cho thành công của ngành công nghiệp công nghệ cao của Israel trong hơn một thập kỷ qua trên mọi lĩnh vực. Việt Nam hiện đang là một trong những quốc gia đối tác quan trọng của Israel trong lĩnh vực nông nghiệp. Những cơ chế và hợp tác mở không chỉ với Israel và với nhiều nước khác trên thế giới đã và đang được Việt Nam tiếp thu và áp dụng. Chương trình Nhìn từ Hà Nội ngày hôm nay xin được tạm dừng tại đây. Xin kính chào quý vị và các bạn và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.